Nhã ca của Salomon. Chương 1. Nhã ca trong các bài ca mà Salomon đã làm. Nguyện người hôn tôi bằng cái hôn của miệng người, vì ái tình chàng ngon hơn rượu. Dầu chàng có mùi thơm tho, danh chàng thơm như dầu đổ ra. Bởi cớ ấy, các gái đồng trinh yêu mến chàng. Hãy kéo tôi, chúng tôi sẽ chạy theo chàng. Vua đã dẫn tôi vào phòng ngài. Chúng tôi sẽ vui mừng và khoái lạc nơi chàng. Chúng tôi sẽ nói đến ái tình chàng hơn rượu. Các gái đồng trinh yêu mến chàng cách chánh trực. Hỡi các con gái Jerusalem, tôi đen, song xinh đẹp, như các trại Kê-đa, như màn tráng của Salomon. Chớ dòm xem tôi, bởi vì tôi đen. Mặt trời đã dội nám tôi. Các con trai của mẹ tôi giận tôi, đã đặt tôi coi giữ vườn nho. Còn vườn nho riêng của tôi không coi giữ. Hỡi người mà lòng tôi yêu mến, hãy tỏ cho tôi biết, chàng chăn bày ở đâu, ban trưa cho nó nằm nghỉ tại nơi nào. Vì cớ sao tôi phải như một người nữ che mặt ở bên bầy của các bạn chàng. Hỡi người đẹp hơn hết trong các người nữ, nếu ngươi chẳng biết, hãy ra theo dấu của bầy và chăn các dê con mình gần bên trại kẻ chăn chiên. Hỡi bạn tình ta sánh mình như ngựa cái của xe Pharaon. Đôi má mình đẹp với đồ trang sức, cổ mình xinh với hột trân châu. Chúng tôi sẽ làm cho mình chuyền vàng có vảy bạc. Trong khi vua ngự bàn ăn, cam tòng hương tôi xông mùi thơm nó ra. Lương nhân tôi giống như bó hoa một dược cho tôi, nằm ở giữa nương lông tôi. Lương nhân tôi giống như một chùm hoa phụng tiên cho tôi, trong vườn nho En-gedi. Hỡi bạn tình ta, mình thanh lịch thai, con mắt mình như mắt của bồ câu. Hỡi lương nhân tôi, chàng là xinh tốt, thật hợp ý thai. Lại giường của chúng ta xanh xanh, rường nhà chúng ta bằng gỗ hương nam, ván lá mái chúng ta bằng cây tòng. Nhã ca chương 2. Ta là hoa tường vi của Sa-rôn, bông huệ của trũng. Bạn tình ta ở giữa đám con gái, như bông huệ ở giữa gai góc. Lương nhân tôi ở giữa đám con trai, như cây bình bát ở giữa những cây rừng. Tôi vui lòng ngồi dưới bóng người, trái người ngọt ngào cho ổ gà tôi. Người đưa tôi vào phòng yến tiệc, ngọn cờ người phất trên tôi, ấy là ái tình. Hãy lấy bánh nho nâng đỡ lòng tôi, dùng trái bình bát bổ sức cho tôi, vì tôi có bệnh bởi ái tình. Tai tạ người kê dưới đầu tôi, còn tai hữu người ôm lấy tôi. Hỡi con gái Jerusalem, ta ép nài các ngươi, bởi những con hoàng dương hay là con nai đồng nội. Chớ kinh động, chớ làm tỉnh thức ái tình ta, cho đến khi nó muốn. Ấy là tiếng của lương nhân tôi. Kìa, người đến, nhảy qua các núi, vượt qua các gò. Lương nhân tôi giống như con hoàng dương hay là con nai tơ. Kìa, người đứng sau tường chúng tôi, xem ngang qua cửa sổ, ngó ngang qua chấn sông. Lương nhân tôi nói chuyện với tôi rằng, hỡi bạn tình ta, người đẹp của ta ơi, hãy trỗi dậy và đến. Vì kìa, mùa đông đã qua, mưa đã dứt hết rồi.
bông hoa nở ra trên đất, mùa hát sướng đã đến nơi, và tiếng chim cu nghe trong xứ. Cây vả đương chín, trái xanh tươi của nó, và nho trổ hoa nực mùi hương. Hỡi bạn tình ta, người đẹp của ta ơi, hãy trỗi dậy và đến. Hỡi chim bồ câu ta trong hốc đá, tại chốn đục của nơi hê hẩm, hãy tỏ cho ta xem mặt mũi mình, cho ta xem, cho ta nghe tiếng mình. Vì tiếng mình êm dịu, mặt mũi mình có duyên. Hãy bắt cho chúng tôi những con chồn nhỏ phá hại vườn nho. Vì vườn nho chúng tôi đương trổ bông. Lương nhân tôi thuộc về tôi, và tôi thuộc về người. Người chăn bày mình giữa đám bông huệ, cho đến hừng đông lố ra và bóng tối tan đi. Hỡi lương nhân tôi, hãy trở về. Khá giống như con hoàng dương hay là con nai tơ trên hòn núi bê thẹt. Nhã ca chương 3. Ban đêm tại trên giường mình, tôi tìm người mà lòng tôi yêu dấu. Tôi tìm kiếm người mà không gặp. Tôi nói, ta sẽ trỗi dậy bây giờ, dạo quanh thành, trải qua các đường phố, các ngã ba, đặng tìm người mà lòng tôi yêu dấu. Tôi tìm kiếm người nhưng không gặp. Những kẻ canh tuần vòng quanh thành có gặp tôi. Tôi hỏi rằng, các ngươi có thấy người mà lòng ta yêu mến chăng? Tôi vừa đi khỏi chúng xa xa, thì gặp người mà lòng tôi yêu mến. Bèn nắm lấy người, không khứng buông ra, cho đến khi đưa người về nhà mẹ tôi, vào phòng của người đã thai dựng tôi. Hỡi các con gái Jerusalem, ta ép nài các ngươi, bởi những hoàng dương hay là con nai đồng nội, chớ kinh động, chớ làm tỉnh thức ái tình ta, cho đến khi nó muốn. Người kia là ai? Ở từ đồng vắng đi lên, giống như trụ khói, xông một dược và nhũ hương, với đủ thứ hương của con buôn. Kìa, kiệu của Salomon, có 60 dõng sĩ trong bọn dõng sĩ Israel, vây chung quanh nó, thải đều cầm gươm và thạo đánh giặc. Ai nấy đều có gươm ở nơi đùi mình, vì sợ hãi ban đêm. Vua Salomon làm cho mình một cái kiệu bằng gỗ Liban, người làm các trụ nó bằng bạc, nơi dựa lưng bằng vàng, chỗ ngồi bằng vật màu điều, còn ở giữa lót bằng ái tình của các con gái Jerusalem. Hỡi các con gái Sion, hãy ra xem vua Salomon, đội mão triều thiên mà mẹ người đã đội trên đầu người, trong ngày định thân, trong ngày lòng người vui vẻ. Nhã ca chương 4. Hỡi bạn tình ta, này, mình đẹp đẻ thai, mình đẹp đẻ thai. Mắt mình trong lúc giống như mắt bồ câu, tóc mình khác nào bầy dê nằm nơi triền núi Gala-át. Răng mình như thể bầy chiên mới hớt lông, từ ao tắm rửa đi lên, thải đều sanh đôi, không một con nào son sẻ. Môi mình tợ sợi chỉ hồng, miệng mình có duyên thai. Má mình trong lúc tợ như nửa quả lựu, cổ mình như tháp David, xây cất để treo binh khí. Ngàn cái khiên treo tại đó là các khiên của tay anh hùng. Hai nương long mình như cặp con sanh đôi của hoàng dương, thả ăn giữa đám hoa huệ. Ta sẽ đi lên núi một dược, đến đồi nhũ hương,
ở cho đến khi hừng đông ló ra và bóng tối tan đi. Hỡi bạn ta, mình vốn xinh đẹp mọi bề, nơi mình chẳng có tì vết gì cả. Hỡi tân phụ ta, hãy đến cùng ta đến từ Liban, hãy cùng ta đến từ Liban, khá nhìn xem từ chót Amana, từ đỉnh Sania và Hẹt Môn, từ hang sư tử, từ núi Con Beo. Hỡi em gái ta, tân phụ ta ơi, mình đã cướp lấy lòng ta, vì một cái liếc mắt, vì một vòng trân châu nơi cổ mình đã cướp lấy lòng ta. Hỡi em gái ta, tân phụ ta ơi, ái tình mình đẹp là giường nào, ái tình mình ngon hơn rượu, và mùi thơm của dầu mình tốt hơn các thức hương. Hỡi tân phụ ta, môi mình nhỏ mật ong xuống, dưới lưỡi mình có mật ong và sữa. Hơi thơm của quần áo mình như hơi thơm của Liban. Em gái ta, tân phụ ta là vườn đóng kín, là nguồn nước khóa lại, là suối niêm phong. Đám cây mình là vườn địa đàng, có thạch lựu và trái ngon, hoa phụng tiên và cây cam tòng và hồng hoa, xương bồ và nhục quế, cùng mọi thức cây có mùi thơm. Một dược, lư hội với các hương liệu có danh. Mình là mạch nước trong vườn, là giếng nước ô sóng, là dòng nước chảy từ Liban. Hỡi gió Bắc, hãy nổi dậy. Hỡi gió Nam, hãy thổi đến. Hãy thổi trong vườn tôi, hầu cho các mùi thơm nó bay ra. Nguyện lương nhân tôi vào trong vườn người, và ăn các trái ngon ngọt của người. Nhã ca, chương 5. Hỡi em gái ta, tân phụ ta ơi, ta đã vào trong vườn ta rồi. Ta có hái một dược và hương liệu ta, ăn tàn mật ong với mật ong ta, uống rượu với sữa ta. Hỡi các bạn, hãy ăn. Hỡi các ái hữu, khá uống cho nhiều. Tôi ngủ, nhưng lòng tôi tỉnh thức. Ấy là tiếng của lương nhân tôi gõ cửa, mà rằng: hỡi em gái ta, bạn tình ta, chim bồ câu ta, kẻ hoàn hảo của ta ơi, hãy mở cửa cho ta. Vì đầu ta đầy sương mốc, lọn tóc ta thấm giọt ban đêm. Tôi đã cởi áo ngoài rồi, làm sao mặc nó lại? Tôi đã rửa chân rồi, lẽ nào làm lắm lại? Lương nhân tôi thò tay vào lỗ cửa, lòng dạ tôi cảm động vì cớ người. Tôi bèn trỗi dậy, đặng mở cửa cho lương nhân tôi. Tay tôi nhỏ giọt một dược, và ngón tay tôi chải một dược rồng trên nạm chốt cửa. Tôi mở cửa cho lương nhân tôi, nhưng người đã lánh đi khỏi rồi. Đương khi người nói, lòng tôi mất vía. Tôi tìm kiếm người nhưng không gặp. Tôi gọi người, song người chẳng đáp. Kẻ canh tuần quanh thành gặp tôi, đánh tôi và làm tôi bị thương. Các kẻ canh giữ vách thành cất lấy lúp khỏi tôi. Hỡi các con gái Jerusalem, ta ép nài các ngươi, nếu gặp lương nhân ta, khá nói với người rằng: ta có bệnh vì ái tình. Hỡi người xinh đẹp hơn hết trong các người nữ, lương nhân của chị có gì hơn lương nhân khác? Lương nhân của chị có gì hơn lương nhân khác, mà chị ép nài chúng tôi giường ấy?
Lương nhân tôi trắng và đỏ, đệ nhất trong muôn người. Đầu người bằng vàng ròng thật, lọn tóc người quăng và đen như quạ. Mắt người như chim bồ câu gần suối nước, tắm sạch trong sữa, được nhận khảm kỹ càng. Gò má người như vuông đất hương hoa, tợ khóm cỏ thơm ngát. Môi người tiểu như hoa huệ, ướm chải một dược trồng. Tai người như ống tròn vàng, có nhận quỳnh ngọc. Thân người khác nào ngà, bóng láng cận ngọc xanh. Hai chân người giống trụ cẩm thạch trắng, để trên tán vàng ròng. Tướng mạo người tợ như núi Ly Băng, xinh tốt như cây hương nam. Miệng người rất êm dịu, thật toàn thể cách người đáng yêu đương. Hỡi các con gái Jerusalem, lương nhân tôi như vậy, bạn tình tôi giường ấy. Nhã ca, chương 6. Hỡi người xinh đẹp hơn hết trong các người nữ, lương nhân của chị đi đâu? Lương nhân của chị xây về hướng nào? Chúng tôi sẽ cùng đi tìm người với chị. Lương nhân tôi đi xuống vườn người, nơi vuông đất hương hoa, đặng chăn trong vườn và bẻ hoa huệ. Tôi thuộc về lương nhân tôi, và lương nhân tôi thuộc về tôi. Người chăn bày mình giữa đám hoa huệ. Hỡi bạn tình ta, mình xinh đẹp như Thiệt Sa, có duyên như Jerusalem. Đáng sợ khác nào đạo quân dương cờ xí. Hãy xây mắt mình khỏi ta, vì nó làm cho ta bối rối. Tóc mình khác nào đàn dê trên triền núi Gala-át. Răng mình như bầy chiên cái, từ nơi tắm rửa mới lên, thải đều xanh đôi, không một con nào son sẻ. Má mình trong lúc tợ một nửa quả lựu, có 60 hoàng hậu, 80 cung phi và nhiều vô số con đồi. Chim bồ câu ta, người toàn hảo ta, vốn là có một, con một của mẹ mình. Kẻ kén chọn của người đã sanh đẻ mình. Các con gái đều thấy nàng và xưng nàng có phước. Đến đổi những hoàng hậu và cung phi cũng đều khen ngợi nàng. Người nữ này là ai? Hiện ra như rạng đông, đẹp như mặt trăng, tinh sạch như mặt trời. Đáng sợ khác nào đạo quân dương cờ xí. Tôi đi xuống vườn hạnh đào, đặng xem cây cỏ xanh tươi của trũng, đặng thử coi vườn nho đã nứt đọt, thạch lựu đã nở hoa chưa. Không ngờ lòng tôi dẫn dắt tôi, trên các xe của dân sự tôi có tình nguyện. Hỡi Sa-lu-mít, hãy trở về, hãy trở về, khá trở về, hầu cho chúng tôi xem thấy người. Vì sao các ngươi muốn thấy người Sa-lu-mít như thấy sự nhảy múa của Mahanaim? Nhã ca, chương 7. Hỡi công chúa, chân nàng mang giày, xinh đẹp biết bao. Vòng vế nàng khác nào hột trân châu, công việc của tay thợ khéo làm. Rúng nàng giống như cái ly tròn, rượu thơm không có thiếu. Bụng nàng dường một đống lúa mạch, có hoa huệ sắp đặt tứ vi. Hai nương lông nàng như hai con sanh đôi của con hoàng dương. Cổ nàng như một cái tháp ngà, mắt nàng khác nào các ao tại Hép-bôn. Ở bên cửa Bát Rabim, mũi nàng như ngọn tháp Li-ban, ngó về hướng Đa Mách. Đầu ở trên mình nàng khác nào núi Cạc Mên, và tóc đầu nàng như sắt tía. Một vị vua bị loạn tóc nàng vấn vít.
Hỡi ái tình ta, mình xinh đẹp thay, hạp ý giường bao, khiến cho người ta được khoái chí. Hình dung mình giống như cây chà là, và nương lông mình tợ chùm nó. Ta nói rằng ta sẽ trèo lên cây chà là, vinh lấy cát tàu nó. Nguyện hai nương lông mình như chùm nho, mùi thơm mũi mình như trái bình bát, và ổ gà mình như rượu ngon. Chải vào dễ dàng cho lương nhân tôi, và tuôn nơi môi kẻ nào ngủ. Tôi thuộc về lương nhân tôi, sự ước ao người hướng về tôi. Hỡi lương nhân tôi, hãy đến, chúng ta sẽ đi ra ngoài đồng. Ở đêm nơi hương thôn, vừa sớm mai, chúng ta sẽ thức dậy, đi đến vườn nho, đặng xem thử nho có nứt đọt, hoa có trổ, thạch lựu có nở bông chăng. Tại đó, tôi sẽ tỏ ái tình tôi cho chàng. Trái phong già xông mùi thơm nó, và tại cửa chúng ta có những thứ trái ngon mới và cũ. Hỡi lương nhân tôi đã để dành trái ấy cho chàng. Nhã ca chương 8. Ồ, chớ chi chàng làm anh em tôi, kẻ đã bú mớm vú của mẹ tôi. Nếu tôi gặp chàng ở ngoài, ắt tôi sẽ hôn chàng, không ai khinh bỉ tôi được. Tôi sẽ dẫn chàng vào nhà mẹ tôi. Tại đó, chàng sẽ dạy dỗ tôi. Tôi sẽ cho chàng uống rượu thơm, nước ngọt của trái thạch lựu tôi. Tai tạ người sẽ kê dưới đầu tôi, còn tai hữu người ôm lấy tôi. Hỡi các con gái Jerusalem, ta ép nài các ngươi, chớ kinh động, chớ làm tỉnh thức ái tình ta, cho đến khi nó muốn. Người nữ này là ai? Từ đồng vắng đi lên, nương dựa lương nhân của nàng. Ta đã đánh thức mình tại dưới cây bình đát. Ở đó, mẹ bị đau đớn mà sanh mình ra. Ở đó, người mà đã sanh đẻ mình bị cơn lao khổ. Hãy để tôi như một cái ấn nơi lòng chàng, như một cái ấn trên cánh tay chàng. Vì ái tình mạnh như sự chết, lòng ghen hung dữ như âm phủ. Sự nóng nó là sự nóng của lửa, thật, một ngọn lửa của Đức Giê-hô-va. Nước nhiều không tưới tắt được ái tình, các sông chẳng nhận chìm nó được. Nếu người nào đem hết tài sản nhà mình đặng mua lấy ái tình, ắt người ta sẽ khinh dễ nó đến điều. Chúng tôi có một em gái nhỏ, chúng tôi có một em gái nhỏ, chưa có nương long. Phải làm gì cho em gái chúng tôi trong ngày người ta hỏi nó? Nếu nó là một vách thành, chúng tôi sẽ xây tháp bạc trên nó. Nếu nó là một cái cửa, chúng tôi sẽ đóng bít lại bằng ván hương nam. Tôi là một tường thành, hai nương long tôi như những ngọn tháp. Bấy giờ tôi ở trước mặt người như kẻ đã được bình an. Salomon có một vườn nho tại Ba Anh Ha-môn. Người giao vườn ấy cho kẻ canh giữ. Mỗi người ấy phải đem nộp 1.000 miếng bạc về hoa lợi nó. Vườn nho của tôi ở trước mặt tôi. Hỡi Salomon, 1.000 miếng bạc sẽ về phần ông, còn 200 về những kẻ giữ hoa lợi nó. Hỡi kẻ ở trong vườn, các bạn đều lắng tai nghe tiếng nàng. Xin hãy cho ta nghe tiếng nàng.
hỡi lương nhân tôi, hãy vội đến. Khá giống như con hoàng dương, hay là như con nai con, ở trên các núi thuốc thơm.